Bao nhiêu người trong số các anh chị đã sẵn sàng chào đón lời ra rồi? Xin vui lòng giơ tay ạ. Bao nhiêu người sẵn sàng sẽ dùng tất cả thể lực, trí lực và tâm lực của mình cho phần cuối cùng này? Xin vui lòng giơ tay ạ. Mình chào các tay lần nữa để cho các tay ạ. So, let me begin with a question. Hãy để tôi bắt đầu như thế này nhé. How many of you would like to make a lot more money over the next several weeks? Bao nhiêu người trong số các anh chị muốn kiếm thật nhiều tiền trong vài tuần sắp tới ạ? How many would like to make more money over the next several weeks than you made in the entire last year? Bao nhiêu người trong số các anh chị muốn kiếm được số tiền trong vài tuần nữa nhưng mà nhiều hơn rất nhiều so với một năm qua mình kiếm được ạ? That's what I'm going to show you how to do that tonight. Tối nay tôi sẽ chỉ cho các anh chị làm thế nào để đạt được điều đấy. Các anh chị mong muốn chưa ạ? Because the other question I have is this. How many of you would like to help a lot of people? Có một câu hỏi nữa tôi muốn hỏi các anh chị là bao nhiêu người trong số các anh chị muốn giúp đỡ nhiều người nữa ạ? So, and how many of you would like to make a lot of money helping a lot of people? Và bao nhiêu người mong muốn kiếm thật nhiều tiền và giúp đỡ thật nhiều người ạ? Because that's really all it is. Vâng, đó là tất cả những gì chúng ta sẽ nói ạ. I'm going to do my best to make this really simple tonight. Vâng, và tôi sẽ cố gắng nói thật đơn giản trong buổi tối ngày hôm nay được không ạ? So, but please stay tuned and stay till the very end, okay? Vâng, nhưng mà các anh chị nhớ hãy theo dõi đến giờ phút cuối cùng được không ạ? Because we have a bit of a surprise for you at the end. Và chắc chắn tôi sẽ làm điều tuyệt vời nhất, ngạc nhiên nhất ở phần cuối cùng. That I think you'll really like, okay? Được chưa ạ? So, as I was saying before, it's an honor to be here. Vâng, như tôi đã nói, đây là vinh dự cho tôi được quay trở lại Việt Nam. Where I come from, presidents are rattling sabers. Vâng, và tôi đã từng đi qua rất là nhiều những quốc gia khác nhau rồi ạ. Economies are going up and down. Vâng, và nền kinh tế ở những quốc gia đó cứ lên xuống ạ. I read today that out of 8 countries, I think including Singapore, Australia, New Zealand, Malaysia, Indonesia, that Vietnam ranks second in terms of growth. Vâng, và sáng nay tôi đọc báo thì trong 8 quốc gia như là Singapore, như Malaysia, như Indonesia, như New Zealand vân vân, thì trong 8 quốc gia này, Việt Nam xếp về tốc độ tăng trưởng kinh tế đứng hàng thứ 2. So, what does that mean to you? Như vậy điều đó có ý nghĩa gì với chúng ta ạ? It means this is the best time to be making money ever. Có nghĩa là đây chính là thời điểm kiếm tiền nhiều nhất từ trước đến giờ. There are more opportunities right now than ever before. Vâng, có rất là nhiều cơ hội để giúp chúng ta kiếm tiền nhiều hơn so với trước đây. Of the small businesses in Vietnam that have succeeded, that have gone past 2 or 3 years, I think it was 70% said in 2017, from 2016, they have already grown. Vâng, và khi tôi khảo sát với một số những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ và họ có sự tăng trưởng trong thời gian vừa qua, thì họ nói với chúng tôi rằng năm 2016 và năm 2017 này, nền kinh tế Việt Nam đang đạt đà để chuẩn bị tăng trưởng ạ. And the reason for that is because as individuals here in this country, long ago you started investing in your own education. Vâng, là lý do tại sao mà chúng ta đạt được điều đấy, bởi vì tất cả những người trong chúng ta ở đây đã cùng nhau trải qua một cái nền giáo dục từ lâu lắm rồi. While other people were manipulating the stock market and the currencies. Vâng, và bắt đầu chúng ta tranh giành nhau, thống lĩnh thị trường với nhau. Vietnamese people were studying, learning and growing. Vâng, và người Việt Nam rất là chăm chỉ, cần mẫn học tập, làm việc và phát triển. And now it's paying off very big. Và bây giờ nó chuẩn bị để nó phát triển rất là lớn. How many of you in this room own your own business? How many of you? Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây đang là chủ doanh nghiệp ạ?
Raise your hand real high. Dạ, vui lòng giơ tay nếu các anh chị đang sở hữu doanh nghiệp của Okay, mình. thank you. How many of you do not own your own business? Còn bao nhiêu người thì chưa có doanh nghiệp để sở hữu ạ? Okay, a few more. Okay, good. How many of you think that having your own business might be a good idea? Và bao nhiêu người nghĩ rằng có thể sở hữu doanh nghiệp là một ý tưởng rất là hay cho mình để phấn đấu ạ? Good answer. Rất là tốt Give đó. yourselves a Chúng round ta of có thể applause. nói với các bạn. Okay. So tonight, what I'm going to do my best to do is I'm going to teach you a few things tonight. Vâng, và tối nay tôi sẽ cố gắng hết sức để tôi chia sẻ với các anh chị một vài kiến thức rất là tuyệt vời ạ. We're going to go over the number one skill that will absolutely make you and has made every person on this earth rich. It's the one skill that makes you rich. Vâng, và điều đầu tiên chúng ta sẽ được học trong chương trình ngày hôm nay đó là kỹ năng đầu tiên mà bất kể bạn ở đâu, bất kể bạn là ai, nếu bạn sở hữu kỹ năng này bạn sẽ rất giàu có. Whether inflation goes up or whether inflation goes down, you will have the ability to make money anytime, any place, in any economy. Cho dù lạm phát đầu tiên có tăng giảm như thế nào, bạn hoàn toàn có thể kiếm được nhiều tiền bất cứ lúc nào ở bất cứ nơi đâu. How many would like that? Bao nhiêu người mong muốn điều đấy ạ? Great. Yeah, right. And the other thing is that it's not so much about the money. That's not what I'm talking about. Vâng, và ý của tôi không muốn nói quá nhiều về tiền ạ. Is that if you're a great leader, teacher and leader, Mà tôi muốn nói các bạn là những nhà lãnh đạo rất tuyệt vời, những người thầy rất tuyệt vời. and you find out what other people want, Các bạn chỉ cần tìm kiếm xem coi mọi người xung quanh muốn gì and you help them get it, và mình giúp họ đạt được cái điều đấy. money will flow in. Tiền chắc chắn sẽ bay vào nhà các anh chị. That's called being a leader. Cái đó gọi là một nhà lãnh đạo thực sự. Okay? Now, how many people have met me before? Show me. Bao nhiêu người trong số các bạn đã gặp tôi trước đây rồi, tôi lòng giơ tay. Whoa. How many people have never met me before? Bao nhiêu người đây là lần đầu tiên gặp tôi ạ? Ôi vâng vậy. So, is it okay if I spend about 2 minutes telling you a little bit about Tôi có myself? thể tự giới thiệu về bản thân mình 2 phút được không ạ? Okay. So, over the last 25 years, I've worked with thousands of organizations, helping them make millions and millions of dollars. Trong suốt 20 năm vừa qua, 25 năm vừa qua, tôi đã làm việc với hàng ngàn tổ chức giúp họ kiếm được hàng tỷ đô la. Big companies like Singapore Airlines, IBM, HSBC, companies like that. Những công ty lớn như là Singapore Airlines, như là IBM, như là HSBC. And thousands of small businesses like you and myself. Và hàng ngàn những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ giống như công ty của các bạn và giống như công ty của tôi. And I not only help them make a lot of money in a very short period of time, I've done something else. Vâng, không chỉ giúp họ kiếm được rất nhiều tiền trong một khoảng thời gian ngắn, mà tôi còn giúp họ thêm nhiều điều khác nữa. I have spent most of that time training some of the best leaders, teachers, and facilitators on this planet. Vâng, và tôi đã dành rất nhiều thời gian trong suốt 25 năm qua để đào tạo cho thế giới này những nhà lãnh đạo, những người thầy và những nhà điều phối rất tuyệt vời. Because the one thing that I learned a long time ago Và có một điều mà tôi đã học trước đây lâu lắm rồi, is that the demand for what I was doing was so great đó là cái điều mà tôi muốn làm thực sự nó có một cái điều gì đó rất tuyệt vời ạ. that at one point I had traveled around the world twice in opposite directions in less than 10 days trying to help people. Vâng, và có thể nói là nửa vòng trái đất tôi chỉ đi trong vòng có 10 ngày thôi ạ. Tôi làm những cái cường độ cao như vậy để thay đổi hàng triệu cuộc sống của con người trên hành tinh này. Right? Okay. So I realized that the challenge was to be able to train great people to be great teachers and leaders. Vâng, và tôi nhận ra được một cái thách thức để có thể huấn luyện một cái con người trở thành một cái nhà lãnh đạo và một cái người thầy thực thụ. So probably for the last, actually since 2003, how long has that been?
2003 to 14 years. 14. So for the last 14 years, Và trước đây 14 năm, I've been trained that we have built and developed probably the largest team of world-class teachers, leaders, trainers, and coaches of anybody in the world. vâng, và tôi trong suốt 14 năm vừa qua thì tôi là người đã tạo ra được rất nhiều những người thầy, những nhà huấn luyện tuyệt vời xuất sắc nhất trên thế giới này. Of which I'm proud to say that Vietnam is one of the fastest growing and strongest places that we have operating in the world. Và tôi muốn nói rằng Việt Nam sẽ là quốc gia phát triển nhiều nhà lãnh đạo, nhiều người thầy giỏi, nhiều nhà điều phối giỏi nhất trên toàn cầu này đó. So, but it wasn't always like that. Như vậy thì cuối cùng ý của tôi nói đây là gì ạ? Long time ago, Đã lâu lắm rồi. long time ago, I lived in a very beautiful place called Hawaii. Vâng, tôi sống ở một nơi rất là bình yên gọi là Hawaii. How many know where Hawaii is? Bao nhiêu người biết Hawaii ạ? How many would like to go there? Bao nhiêu người muốn đến đảo Hawaii ạ? And so what I realized that I wanted to become an entrepreneur. Và tôi muốn trở thành người chủ doanh nghiệp. I wanted to be in business for myself. Tôi muốn tự xây dựng một cái doanh nghiệp riêng cho mình. Because I didn't like having to work for a boss. Bởi vì tôi không có muốn là người khác là phải khuyên bảo tôi làm thế này làm thế kia. I didn't like having a limit to how much money I can make. Và tôi cũng không muốn là giới hạn số tiền mà tôi có thể kiếm được. I wanted to be independent. Tôi muốn tự lập. I wanted to be free. Tôi muốn được tự do. How many would like that? Bao nhiêu người mong muốn tự do ạ? It wasn't about the money. Somebody said that being rich Một số người nói là để có thể trở nên giàu có is being able to do what you want to do, when you want to do it, anytime you want to do it, with whoever you want to do it with. đó là bạn hãy làm bất cứ cái gì ở bất cứ nơi đâu ở bất cứ lúc nào mà bạn muốn thì tất nhiên là bạn sẽ giàu rồi ạ. So I moved to Hawaii and Tôi di chuyển đến Hawaii. I got a job and, well, first of all, I went to Hawaii. I started my first business. Vâng, và khi đến Hawaii tôi bắt đầu công việc đầu tiên của mình. It was a little surf shop in Waikiki. Vâng, đó là một cái cửa hàng bán đồ lướt sóng ạ. And one day I was running my surf shop. Và một lần khi mà tôi đến cái tiệm mà bán đồ lướt ván của mình, And this 6'3" Japanese guy walked into my surf shop trying to get me to buy these stupid Velcro nylon wallets. và có một người đàn ông cao khoảng 6 feet 7 ạ, tiến vào phía cửa hàng của tôi và cố gắng bán cho tôi một cái ví tiền. Does anybody know who that was? Có ai biết cái người đàn ông cao 6 feet 7 đó là ai không ạ? Yeah. How many have heard of the book Rich Dad Poor Dad? Bao nhiêu người đã từng đọc cuốn sách Cha giàu cha nghèo ạ? Okay, so that was Robert Kiyosaki. Người đàn ông mà tôi nói ấy ạ, đó chính là Robert Kiyosaki ạ. That was 1982. Đó vào khoảng năm 1982 chúng tôi gặp nhau. 1982, and he was working as a salesman for Xerox Corporation. Vâng, và khi đó anh ta là nhân viên bán hàng của Xerox đó. And I was working as a sales representative for a company called the Burroughs Corporation. Vâng, và khi đó thì tôi làm đại diện bán hàng cho một cái công ty tên là Burroughs. And that was his first business. The wallet business was his first business. Surf shop, my first business. Vâng, và khi đó là một cái đơn vị đầu tiên mà tôi làm, đó là tôi làm cho một cái, sau đó thì tôi chuyển sang một cái cửa hàng bán đồ lướt ván. And we were legends in our own minds. Và khi đó trong đầu của tôi là muốn tạo ra một cái gì đó mang tính chất huyền thoại cho mình. We had all these $1 million ideas of how we were going to become rich and famous. Và lúc đó tôi có trong đầu của tôi hàng ngàn những ý tưởng triệu đô là làm thế nào. Chúng ta thực hiện những cái kiểu ý tưởng đó là chắc chắn tôi sẽ trở nên những nhà triệu phú ạ. How many of you have ever had a $1 million idea? Bao nhiêu người trong số các anh chị đã từng có những ý tưởng đáng hàng triệu đô ạ?
you know, an idea, that a product or a service that you thought was going to knock it out of the park, that you were going to get rich and just conquer the world. Bạn có thể có những cái ý tưởng về sản phẩm, về dịch vụ và bạn nghĩ rằng nếu mà thực hiện cái ý tưởng đó là cả thế giới này hiện tại là ai? You ever have an idea like that? Bao nhiêu người đã có những cái ý tưởng kiểu như thế rồi ạ? And how many of you realize, how many people also know people that have had $1 million ideas but did not make $1 million with their $1 million idea? Nhưng bao nhiêu người trong số các anh chị đã thấy những người đó, người ta có ý tưởng hàng triệu đô nhưng đến bây giờ người ta vẫn chưa kiếm được hàng triệu đô vô trong nhà của người ta. How many know somebody like that very, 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 very well? Và bao nhiêu người trong số các anh chị biết những cái kiểu loại người như thế rất là nhiều ạ? Yeah, I'm talking about you sitting right there in your seat. Vâng, và tôi nói về bạn đấy ạ, đang ngồi ở trên ghế đấy ạ. So I'm going to show you one word. Tôi muốn chia sẻ với các bạn một từ thôi ạ. One word that blocks, that kills just about every $1 million idea. Chỉ một điều đó thôi ạ, nhưng nó khóa chặt những cái ý tưởng đáng giá hàng triệu đô của các anh. It not only kills $1 million ideas, but it also kills your dreams. Không chỉ nó giết chết những cái ý tưởng hàng triệu đô mà nó bóp nghẹt luôn cả những ước mơ của các anh chị. Would you like to know what that word is? Các anh chị muốn biết từ đó là từ gì không ạ? The word is Từ đó là từ đó là từ gì ạ? Bán hàng. what's the word? Từ gì ạ? Sell. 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 Okay? Because if you can't sell, you don't get your $1 million idea. Everybody understand? Yeah? Nếu các bạn không bán hàng được thì các bạn sẽ không hiện thực hóa được các ý tưởng triệu đô của các bạn. The number one skill of every entrepreneur forever and ever is your ability to sell. Cái khả năng thiết yếu nhất mà tất cả các chủ doanh nghiệp đều phải có đó chính là kỹ năng bán hàng. But some people don't like that word. Nhưng một số người lại không thích cái từ bán hàng. They say, I don't have to sell. I'm a Tôi không có professional. cần phải bán hàng, tôi rất là chuyên nghiệp. They say, I'm a teacher. I'm a lawyer. We don't sell. Tôi là thầy, tôi là luật sư nhưng tôi không cần bán hàng. And they're broke. Và họ phá sản. How many of you know people that complain about not having enough money? Bao nhiêu người trong số các anh chị đã từng nghe than phiền về những người tôi không làm sao để kiếm tiền được ạ? Well, if they're complaining they don't have enough money, it's because they don't know how to. Vâng, sở dĩ họ cứ than là họ kiếm tiền không được nhiều đó là bởi vì họ không có kỹ năng bán hàng. They don't think it's important, or they think the product will sell itself, or something stupid Họ like không that. nghĩ rằng kỹ năng bán hàng là quan trọng, hoặc thậm chí họ nghĩ rằng bản thân sản phẩm và dịch vụ tự nó sẽ bán cho người tiêu dùng. But here's the rule. Nhưng đây là quy luật. The rule is this. Quy luật thế này. Bán hàng bằng There's some more stuff in that. bán hàng bằng cả nhà năng lượng đâu ạ? Bán hàng bằng Sales equals income. bán hàng bằng thu nhập. Sales equals what? Bán hàng bằng gì ạ? That's right. If you can't sell, there is no income. Nếu không bán hàng thì không có thu nhập. If there is no income, there is no business. Nếu không có thu nhập thì không có việc làm, không có công ty. And if there is no business or income, there's no fun. Và nếu như không có tiền, không có công ty thì không có vui. Ai đồng ý điều đó mới làm việc làm và nói tôi. Right? So, you know, there's some people that think that, well, I know how to sell. Một số người nói tôi không biết làm thế nào để bán hàng. Look, telling and talking is not the same as selling. Vâng ạ, chỉ nói không và nói không thôi thì nó khác so với cái hành vi là mình sẽ thực hiện việc bán hàng. Understand? They think they sell, but they still have no money, which tells me they don't know how to sell. Vâng ạ, họ không bán hàng được vì họ nghĩ rằng họ không bán hàng. Họ không muốn bán hàng.
I understand. Robert and I understood. That's why we went to go work for great companies so that they would teach us how to sell. Chính vì tôi và Robert hiểu là kỹ năng bán hàng rất quan trọng cho nên hai đứa tôi rủ nhau đi làm cho những cái công ty nào mà người ta có thể đào tạo huấn luyện cho chúng tôi kỹ năng bán hàng thật giỏi. But when I first started, I was terrible. Nhưng mà lần đầu tiên khi tôi bắt đầu thực hiện công việc bán hàng á, thì kết quả rất tệ lắm ạ. I was awful. Tôi thật sự là hầu như không đạt được kết quả như mong đợi. I almost got fired from my first sales position 2 times. Hầu như là tôi gần ít nhất là 2 lần thì sếp tôi tính đuổi tôi rồi ạ. You know, and it was painful for me in the beginning. Và đối với tôi nó cực kỳ là đau đớn khi mà bắt đầu cái nghề bán hàng. But there was a saying that we had posted on the wall of the sales room where I worked. Nhưng tôi nhớ có một lần khi mà sếp tôi tập hợp chúng tôi lại vào trong một căn phòng. And it said this: salesmanship begins when the customer says no. Và sếp tôi bảo rằng bán hàng chỉ thực sự bắt đầu khi khách hàng nói tiếng từ chối. Understand? Mọi người hiểu không ạ? Salesmanship begins when the customer says no. Chúng ta chỉ thực sự bắt đầu bán hàng khi khách hàng nói lời từ chối. For some people, that's when they stop. Có một số người thì khi mà khách hàng từ chối thì lập tức ngừng. But for me, I refused to quit. I would not allow quit to be one of my options. Nhưng đối với tôi không bao giờ bỏ cuộc là lựa chọn mà tôi chọn cả. I got kicked out of people's offices. Tôi đã từng bị đá ra khỏi rất là nhiều văn phòng khi tôi muốn bán hàng cho họ. I had people hang up the phone on me. Thậm chí là họ đập điện thoại lên I tôi. had people yell at me, laugh at me. Thậm chí họ la tôi, họ đánh tôi ạ. It was terrible. Đối với tôi rất là khiếp khi tôi bắt đầu thực hành kỹ năng bán hàng. And all of that rejection, through all of that rejection, Và tất cả những lời phản đối đó, I couldn't pay my rent. tôi không thể nào trả nổi tiền thuê I nhà. had barely enough food to put in the refrigerator to eat. Vâng, thậm chí tôi chẳng có những cái mẩu thức ăn đáng để bỏ trong tủ lạnh nữa. But through it, I came in one stunning moment. I realized one very important thing. Nhưng có một cái khoảnh khắc trong lúc cùng cực đó tôi nhận ra được một điều ạ. That the most important sale Đó là cái khó khăn nhất trong bán hàng. was not trying to sell something to the customer. Nó không phải là cố gắng bán cái gì đấy cho khách hàng của mình. The most important and toughest sale of all Nhưng cái phần quan trọng và cũng là cái phần khó khăn nhất của bán hàng đó là was me selling me to me. đó là tôi bán tôi cho chính tôi. Understand? It was me convincing myself not to quit. That was the most important sale of all. Đó là tôi phải tự thuyết phục tôi rằng không được bỏ cuộc. Và đối với tôi đó chính là điều quan trọng nhất. How many of you know what I'm talking about? Các người hiểu tôi vừa nói điều đó. That's why I say that sell, this word, is the most important word for your success in business and in life. Chính vì vậy chỉ một từ cho các anh chị, nhưng từ này đóng một vai trò rất quan trọng trong kinh doanh và trong cả cuộc đời của các anh chị. It's not what the customer says. Đó không phải là những gì mà khách hàng nói. It's not what the market says. Đó không phải là những gì thị trường ở ngoài kia nói. It's what you're saying to yourself Đó là cái mà bạn đang nói chính bạn ở đây này. that determines whether you're going to be rich or not. Là cái tiếng nói này nó sẽ nói với bạn, nó sẽ quyết định là bạn sẽ giàu hay bạn sẽ nghèo. Everybody understand? Mọi người hiểu chứ ạ? It's not the customer. It's like that sign said. It said, salesmanship begins when the customer says no. Cho nên tôi muốn nhắc lại lời của sếp tôi ngày xưa, đó là bán hàng chỉ thực sự bắt đầu khi khách hàng nói lời từ chối. And the toughest sell is you, most important sell is you selling you to you. Và cái phần khó khăn nhất trong nghề bán hàng đó là mình phải bán cho chính mình. Right, Todd? Đúng không Tom ạ? You know, he knows. Okay. Let me give you an example. Hãy để tôi cho các anh chị một ví dụ ạ. How many of you have children? Bao nhiêu người có con ạ? Very good. How many have ever seen a child? Bao nhiêu người đã từng thấy một đứa rồi ạ? How many of you were a child once? Bao nhiêu người đã từng là những đứa trẻ rồi ạ?
Okay, so when a baby learns to walk, Khi mà một đứa trẻ nó học cách đi what do they do? thì nó làm gì ạ? They get this idea. They're like, they're crawling around, and they see mom and dad walking around. Yeah. Đúng không ạ? Khi mà nó muốn đi thì bây giờ nó phải làm gì ạ? Nó phải nhìn bố mẹ coi là họ đi như thế nào để nó nhìn nó bắt chước họ. They go, oh, I'm gonna try that. Và khi đó bé nói, vậy thì mình muốn thử. Right? And so they find something. Và bắt đầu để cố gắng để tìm một cái gì đấy để nó bám vào, nó cố để nó đứng And they lên. let go. Và khi mà thả tay ra, And what happens? chuyện gì xảy ra ạ? Boom! On the floor, right? Đúng không ạ? Nó sẽ ngừng xuống. Right? Now what does the baby do? The baby sit there and go, oh, I failed again. Và bé nó có làm gì ạ? Các bạn nó ngồi xuống và nó con bé rồi. I'm never gonna walk. I'm gonna crawl for the rest of my life. Con không có thể nào con bước đi những cái đau đớn này cho cả đời con. They do that? Đừng có làm như vậy hả? So they don't do that. They'll crawl over again. Không, nó không khóc kiểu đấy đâu, mà nó thử lại, nó lại cố gắng nó bám trụ cái điều đấy để nó đứng lên ạ. Và khi nó đứng được rồi, khi nó bám cân bằng, và cuối cùng Boom! Boom! nó đứng được. Again, right? So, but see, the baby doesn't give up and say, I'm not ever gonna walk. Vâng ạ, và ngay khi còn là một đứa trẻ mà nó đã không thể có suy nghĩ là nó bỏ cuộc. What that child is doing is it's selling itself on walking. Có phải ngay tại khoảnh khắc đấy đứa bé nó đang bán cho chính nó là tôi phải nhất định đứng được. Otherwise, it would quit. Chứ nếu không bán được thì nó sẽ bỏ cuộc. Understand? Mọi người hiểu chưa ạ? I may not get, we got all kinds of strategies to talk about tonight, but this is the most important message that you all must get and you must all teach your teens and your children. Có thể là tối nay chúng ta không cần phải nói cái gì chiến lược to tát. Cái điều này tôi muốn tất cả các anh chị phải hiểu để các anh chị dạy lại cho con cái của các anh chị và chia sẻ với mọi người xung quanh. That baby is selling itself Đứa trẻ đấy nó bán cho chính nó on walking. lý do tại sao nó cần phải đứng và phải đi. It knows it's gonna fall down. Chứ nếu không thì nó sẽ And it may even cry once in a while. có thể một vài lần đầu nó té thì nó có thể khóc. But one day, Nhưng sẽ có một ngày, đúng không ạ? Bắt đầu lấy được thăng bằng, yes? đúng không ạ? And then they get pretty good at it. Là từ từ rồi Okay, con yeah. rất là tốt. Stay with me. Stay with me. Stay with me. Now they're walking. And all of a sudden they go, bicycle. Dạ, và các anh chị nghe nha, tiếp tục nghe nha. Sau khi nó đã đứng được, nó đi được rồi, bắt đầu nó nghĩ đến cái gì ạ? Xe. Right? And what happens? Và chuyện gì xảy ra ạ? Boom! Again. They're gonna go down again. Nó lại té nữa đúng không ạ? And again. Té nữa, And again. nữa. But sooner or later, Nhưng mà sớm hay muộn, they're gonna ride the bicycle. đúng không ạ? Nó sẽ đạp được xe đạp. Understand? Mọi người hiểu không ạ? Now, here's the problem. Listen closely. Nghe kỹ, đây là vấn đề đây. Somewhere in this process, that child, you go to school. Có một khoảng khắc nào đấy trong cái tiến trình đấy, khi đứa trẻ được đi học And the teacher asks a question. và cô hay là thầy của nó mới đặt ra một câu hỏi như thế này. And you're all excited. It's right? You have the answer. You want to answer the question, right? Và khi mà cô hỏi thì mình cố gắng để mình giơ tay mình trả lời, đúng không? And then the teacher looks at you and says, wrong answer. Và thầy nói sai rồi. And now the game is different. Và bây giờ khác rồi. Because the message you just got Bởi vì cái thông điệp mà chúng ta vừa nhận được is that you made a mistake đó là khi mà mình làm một cái lỗi gì đấy, and you're a failure. có nghĩa mình là người thất bại. And you're stupid. Có nghĩa là mình And ngu. you keep making mistakes, Và khi những đứa trẻ nó tiếp tục nó phạm sai lầm you won't get a good job.
thì nó bị thầy cô nó nói rằng là không thể nào giỏi được, You won't be successful. em sẽ không thể nào thành công được, And you're not smart. và em không thông minh. Understand? Mọi người hiểu không ạ? That's the problem. The No. mistakes are bad. Đó là cái vấn đề của giáo dục ngày nay ạ. So let's fast forward a little bit now. Vâng, chúng ta hãy đi sâu hơn vào vấn đề này ạ. You may have seen this if you're familiar with Rich Dad. Có thể các anh chị ai đã từng học Rich Dad rồi thì các anh chị có thể nhìn thấy cái mà tôi vẽ ở đây quen. As many of you know, I'm Rich Dad advisor to Robert. Có thể một số các anh chị biết tôi chính là cố vấn của người cha giàu Robert Kiyosaki ạ. I've written 2 of the Rich Dad Advisors, actually now 3 of the Rich Dad Advisor series that have been bestsellers in over 30 countries around the world. Vâng, và tôi đã có khoảng 2-3 bộ sách viết về người cha giàu, viết về sự hợp tác cố vấn cho robot như thế nào và là một trong những bộ sách bán rất chạy trên toàn thế giới ạ. And what we know is that in business you fall into these 4 categories. Và chúng ta hiểu đúng không ạ? Trong kinh doanh chúng ta sẽ có 4 khu vực mà chúng ta cần phải hiểu chúng ta đang ở đâu. What are they? What's this one? Cái chỗ này là chỗ gì ạ? Employee, good. What's this Đây là one? nhân viên, chỗ này Self-employed or tự small thuê business? mình, B or big trở thành business? ông chủ, và I is what? nhà đầu tư. Investor. Yes? Alright. So, now, fast forward. Ok, bây giờ chúng ta sẽ nói nhanh đây nào. You graduate from school Sau khi chúng ta tốt nghiệp and you get yourself a job. và mình có được một việc làm, Only problem is you got the job, but you don't make very much money. nhưng mà rõ ràng người ta bảo là học đi, tốt nghiệp xong ra trường có việc làm kiếm tiền đúng không ạ? Nhưng sau khi có việc rồi mình có kiếm tiền đúng không ạ? And maybe you don't like your job that much. Và có thể là mình cũng không thích làm cái công việc đó nữa. And maybe you don't like your boss that much either. Và thậm chí mình cũng không thích cái người sếp đó. But you're stuck and you're trapped there because you've also been taught that you don't want to make mistakes. Nhưng mà bởi vì lúc đó có thể bạn bế tắc là bởi vì do ngày xưa mình bị gài vào trong não bộ của mình là đừng phạm sai lầm. Are you with me? Mọi người hiểu tôi nói không ạ? You understand? Okay, good. So, but then you have the idea, just like that baby had, Và chúng ta có một ý tưởng, giống như ý tưởng của một đứa trẻ. I'm going to try this. Đó là mình sẽ thử chỗ này, I'm going to try this. mình sẽ thử từ đi làm thuê ăn lương, tự thuê mình để mở doanh nghiệp. And just like the baby, what happens? Và cũng giống như đứa trẻ, câu chuyện hồi nãy tôi kể chuyện gì xảy ra ạ? Well, see, the problem is here, even before you do this, Thậm chí vấn đề nó ở chỗ là trước khi mình chuyển sang giai đoạn này, that little voice in your head is going, trong đầu của mình có một cái giọng nói nhỏ, nó nói như thế này: what if I make a mistake? chuyện gì sẽ xảy ra nếu tôi phạm sai lầm? Or your friends tell you, that's a stupid idea, Họ có thể don't go bạn nói into là đó là business. một cái ý tưởng rất là tồi, đừng có làm. You're not smart enough to do that. Anh không có thông minh để làm điều đấy đâu. You're going to mess up. Các anh chị thế nào cũng phá sản. So you have all these things Và going tất on cả in những your cái điều đấy head. nó đi vào trong đầu của các anh chị. And that's enough to keep most people trapped right here. Và chính vì vậy nó gảy bẫy những người cho nên người ta cảm thấy an toàn là nên đi làm thuê. But like some of you in this room, you make the jump to go into business for Nhưng có yourself. một số anh chị trong khán phòng này đó là không, tôi nhất định phải tự khởi nghiệp cái doanh nghiệp mình. So it's kind of like you're right here. Đó, và mình cố gắng mình bắt đầu mình xây dựng doanh nghiệp. Và bắt đầu mình nhìn xung quanh. What happens? Chuyện gì xảy ra ạ? Boom. Yes. But the difference now is Nhưng sự khác biệt bây giờ là all that stuff going on in your head is like, well, maybe my mother was right. Maybe my friends were right. Maybe I'm not going to make it. I'm not smart enough. Maybe I shouldn't be doing it. có thể là lúc đó cái tiếng nói nhỏ nó ám ảnh trong đầu của các anh chị. Có thể là tôi dở lắm, có thể là tôi không làm được đâu, bạn bè sẽ chê cười tôi, có thể là tôi chưa đủ thông minh để tôi làm được cái điều đấy. Understand? Mọi người hiểu không ạ? And then what happens for a lot of people is they retreat back there again. Và chuyện xảy ra sau khi khởi nghiệp thất bại thì cách an toàn nhất là gì ạ? Quay trở về đi làm thuê ạ? Là an toàn. They still aren't making good money. Nhưng mà họ vẫn chưa kiếm được nhiều tiền. They still don't like their job that much. Và họ vẫn chưa thực sự đam mê với công việc họ làm. But at least the misery is something familiar to them. Nhưng mà có thể là những cái đớn đau đấy nó có ý nghĩa với họ sau cái hành trình họ cố Does that gắng. make sense? Mọi người hiểu chưa ạ? Look,
The reason that 9 out of 10 people fail coming over here, that 9 out of 10 people fail, there are 2 reasons. Vâng, và hầu như 95% những người ta thất bại ở đây đều vì 2 lý do. How many reasons? Mấy lý do ạ? First one is because they probably don't know how to what? Lý do thứ nhất là có thể là họ không biết kỹ năng bán hàng. They don't know how to sell. And number 2 is because they've convinced themselves that they're not good enough, not smart enough, not able enough, not intelligent enough. Và có thể lý do thứ hai đó là họ tự thuyết phục bản thân họ là có thể là họ chưa đủ giỏi, có thể họ chưa đủ thông minh, họ chưa đủ trưởng thành để làm điều này. Is this making sense? Mọi người hiểu không ạ? So that's why I'm saying the toughest, most important sale of all is you selling you to you. Chính vì vậy mà tôi mới nói là cái phần khó khăn nhất trong bán hàng đó chính là bạn phải bán cho bạn cái con người của bạn. But if you persist, if you stay, you're gonna make mistakes. The baby's gonna fall down, the bicycle's gonna fall down, you're gonna make mistakes. Nhưng nếu các bạn kiên nhẫn cứ tiếp tục đi, sai thì sửa, sai thì sửa, sai thì sửa thì sẽ có một ngày các bạn sẽ trưởng thành lên từ chính những cái sai lầm. You are going to mess up. Vâng, và khi đó các bạn sẽ thực sự trỗi vượt ra khỏi những thất bại mà các bạn gặp phải. If you're persistent, you will learn and you will Và grow. chỉ khi các bạn kiên cường các bạn mới thực sự hiểu được, và khi đó các bạn mới thực sự phát triển. And one day you'll get really good at it. Và chắc chắn sẽ một ngày nào đấy các bạn sẽ rất giỏi. And just like the baby did, learn how to walk, said, I'm going for the bicycle, you might want to go to be a bigger business. Vâng, và giống như đứa trẻ sau khi đi được rồi thì nó sẽ nghĩ đến việc đi xe đạp. Thì sau khi khởi nghiệp thành công, các bạn sẽ nghĩ đến ý tưởng làm thế nào để xây dựng một cái doanh nghiệp lớn, trở thành một ông chủ thực sự. That's what the McDonald brothers did. Vâng, và đây chính là nơi mà McDonald khởi nghiệp kinh doanh. Right. McDonald's started as a small little business in San Bernardino, California, or Riverside, someplace like that. Vâng, và McDonald bắt đầu khởi nghiệp từ một cái tiệm bán cà phê rất nhỏ. They met Ray Kroc and he turned them into a big business. Vâng, và sau khi mà ông ta phát triển dần dần, ông đã chuyển lên thành một cái mô Where hình you're going to make more mistakes. và ở cái chỗ này là càng phạm sai lầm nhiều hơn. And you're going to lose some money and you're going to have some heartache and heartbreak. Mất nhiều tiền hơn, đau tim nhiều hơn chỗ này. Good entrepreneurs know that the most important sale of all is you selling you to you, and particularly at the moment you make a mistake. Vâng, và chính cái người chủ doanh nghiệp họ hiểu được rằng kỹ năng khó nhất để giúp họ bán cho chính họ cái lý do tại sao họ làm việc đấy là cái lúc mà họ phạm sai lầm đấy ạ. Repeat after me. Hãy lặp lại cho tôi ạ. I got this. Tôi hiểu rồi. Twice as loud. Lớn gấp đôi lên. Twice as loud. Lớn lên. All right. Turn to the person next to you. Give them a high five. Say, you got this. Quay sang bên trái hai anh bạn và nói, tôi hiểu rồi. That's why I said in the interview, the most important piece of advice is to surround yourself with people that will pick you up, dust you off, kick you in the ass if you need to keep you going. Chính vì vậy mà ngay từ lúc đầu tôi nói với các anh chị điều quan trọng là các anh chị cần phải chơi với những con người mà họ sẵn sàng thúc đẩy các anh chị lên, đá đi các anh chị để giúp các anh chị vượt ra khỏi cái vùng an toàn của các anh chị. You have got to become relentless about selling yourself on your dreams. Các bạn phải là những người không được khoan nhượng để luôn luôn bán mình cho các bạn. Lý do tại sao mình phải thực hiện cho bằng được cái ước mơ của mình. You have to take quit off the table. Các bạn phải đưa cái thứ bỏ cuộc ra khỏi cuộc chơi. If you want your dreams. Nếu các bạn thực sự muốn đạt được ước mơ của mình. Now, I have friends. Tôi có những người bạn. And some of you may have friends like some of my friends. Một số người cũng có thể có bạn bè như tôi. And they're stuck right here too. And they make lots of mistakes. Vâng, và khi mà họ bắt đầu xây dựng doanh nghiệp riêng, họ phạm rất nhiều sai lầm. The difference is they don't learn from their mistakes. Nhưng sự khác biệt ở đây là họ không học được gì từ những thất bại. They're arrogant.
Vâng, họ cảm thấy là họ tự They tin. blame other people. They blame the marketplace. Khi đó họ trách người xung quanh, họ trách thị trường. They blame the government. They blame the economy. They blame everything. Họ trách chính quyền, họ trách nền kinh tế, họ trách tất cả mọi thứ. And they get very cynical and they don't learn and they're stuck. Và họ trở thành một người rất là bảo thủ, không muốn học tập gì cả. Don't be that person. Đừng là những người như thế. Don't be that person. Đừng là những người Look, như thế. working hard is something Vietnamese people know how to do very well. Làm việc chăm chỉ có thể là người Việt Nam rất hiểu ạ. And making a lot of mistakes is an opportunity to learn. Và phạm nhiều sai lầm cũng là cách để giúp chúng mình học tập, đúng không ạ? But if your only learning is that you need to work harder, you're just going to make more mistakes in a harder fashion. Nhưng mà các bạn phải hiểu, khi mà các bạn cố gắng làm việc chăm chỉ hơn nữa thì các bạn sẽ phạm thêm nhiều lỗi lầm nghiêm trọng hơn nữa. That's why you need good mentorship. Chính vì vậy mà các bạn cần phải có cho mình một người thầy để người ta dẫn dắt và hướng dẫn các bạn. The most important sale of all is a sale inside your head. Cho nên nhớ nha, phần khó khăn nhất trong kỹ năng bán hàng đó là bạn phải bán cho cái thứ tiếng ở trong đầu của bạn. What if I fail? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu tôi thất bại? What if I starve? Nếu như tôi bắt đầu thì sao đây? What if they don't like me? Nếu như có thể là người ta không thích tôi thì sao? What if my friends laugh at me? Bạn tôi có thể cười nhạo tôi. What if my brother was right and I'm an idiot? Có thể anh chị em tôi sẽ quýnh tôi. That's the sale. You overcome it every day. Đó là những cái tác nhân mà các bạn phải vượt qua mỗi ngày. Because those of you that have been in business for a few years know Đối với các anh chị nào đã khởi nghiệp trong vài năm qua thì có thể that các bạn once you biết make this decision, khi các bạn ra một cái quyết định chuyển từ nhân làm thuê sang once you move out từ of thuê here, hoặc lên làm ông chủ, you're going to make mistakes. chắc chắn các bạn sẽ You're phải going to có get những hit. sai lầm. And you're going to learn that business is less about making the money. It's more about your personal development than anything else. Và để điều hành một doanh nghiệp không phải chỉ là nghĩ đến việc kiếm tiền, mà các chị phải nghĩ làm thế nào để các chị phát triển bản thân của các anh chị để giúp các anh chị mới thực sự trở thành một người tài giỏi. Your goal may have started out to be the money, Có thể cái mục tiêu ban đầu của các bạn đó là kiếm tiền, but what you learn very quickly, nhưng khi các bạn and lại phải sai lầm, why I love entrepreneurship, các bạn sẽ học được làm thế nào để trở thành một con người lớn lao hơn. it's more about who you become in the process. Vâng, đó không còn là chuyện đi kiếm tiền nữa, mà đó sẽ là bạn trở thành ai trong cuộc chơi, trò chơi cuộc đời. Unfortunately, there are millions of people here in Vietnam and here in Hanoi that forgot what the baby learned. Vâng, nhưng có một điều không may thay là rất nhiều anh chị ở trong phòng này không còn nhớ lại cái khoảnh khắc mà một đứa They trẻ forgot that the most important sell họ đã không còn nhớ cái kỹ năng quan trọng nhất là bán hàng. is selling yourself on your dreams. Và kỹ năng bán hàng quan trọng nhất là bán cho bạn lý do tại sao bạn phải thực Selling hiện ước mơ của mình. selling yourself on loving yourself. Hãy bán cho bạn lý do tại sao bạn phải yêu bản thân mình. Selling yourself on never giving up. Bán cho bạn lý do tại sao không bao giờ được bỏ cuộc. And selling yourself on surrounding yourself with only the best people in the world. Và bán cho bạn lý do tại sao bạn cần phải chơi và dành thời gian cho những người xuất sắc tài giỏi nhất trên thế giới này. Các bạn hiểu chưa ạ? How many are learning something about sales right now? Bao nhiêu người đã hiểu một chút xíu về bán hàng từ nãy giờ rồi ạ? Nobody's going to teach you this in any sales training that you've ever been to, unless of course you come to ours. Chắc chắn các bạn sẽ chưa hiểu được thế nào là bán hàng. Chắc chắn các bạn sẽ không được người khác dạy cho bạn kỹ năng bán hàng như từ nãy đến giờ tôi chia sẻ đâu ạ. How many of you have sold yourself off of a good idea? Bao nhiêu người trong số các bạn ở đây đã từng bán cho mình một cái ý tưởng tốt đẹp gì đấy ạ? See? How many people regretted that later?
Và bao nhiêu người trong số đó đã bỏ qua cái cơ hội để có được một ý tưởng mới và sau đó cảm thấy tiếc nuối bởi vì đã vụt mất cái cơ hội rồi. And that's why I wrote, what was that? Và đó là lý do tại sao mà tôi viết cuốn sách này. That's why I wrote this book or this CD, Little Voice Master. Tôi viết cuốn sách hay là đây là cái cuốn VCD của tôi là quản lý tiếng nói nhỏ. Which is how to sell yourself on the most important things of your life. Làm thế nào để bán thân cho chính mình mới là kỹ năng quan trọng nhất trong It's đời not này. just about the business. Khi mà chúng ta bắt đầu khởi nghiệp doanh nghiệp, You heard the people that came up here. vâng, các bạn có thể làm tổn thương rất là nhiều người đúng không ạ? It wasn't that they just made more money. Nếu giả sử như họ kiếm được thật là nhiều tiền, Their confidence got better. đúng không ạ? Thì cái sự tự tin của họ sẽ gia tăng Their relationships got better. và mối quan hệ của họ cũng tốt They đẹp hơn became more confident in themselves. và họ tự tin vào bản thân họ hơn. I have worked with hundreds and hundreds, maybe millions, hundreds of thousands, maybe millions of people over the last 25 years. Vâng, và trong suốt 25 năm vừa qua tôi đã làm việc với hàng trăm triệu những con người đa triệu phú. I teach them how to present, Tôi dạy cho họ làm thế nào để thuyết trình, how to handle objections, làm thế nào để xử lý từ chối, how to close, làm thế nào để có thể có được sự ủng hộ, how to market. làm thế nào để có thể tiếp thị tốt. But it all comes down to this. Nhưng tất cả mọi người đều phải xuất phát từ đây. You have got to sell yourself. Các bạn phải bán cho chính mình trước tiên. Understand? Mọi người hiểu chưa ạ? Okay? So I got some more material to share with you tonight. Tối nay tôi có rất là nhiều nội dung muốn chia sẻ với các bạn. Are you okay with that? Các bạn có ok để tiếp tục học không ạ? Cho lại một giáo ở đây để nói tiếp ạ. But the reason Kiyosaki and I have been best friends Lý do tại sao tôi và Robert Kiyosaki trở thành đôi bạn rất thân since 1982. là kể từ năm 1982. And the reason we travel the world together Và lý do tại sao chúng tôi đi du lịch vòng quanh thế giới is because we have probably made, between the two of us, have made more mistakes than half of you in this room put together. Vâng, và tôi cam đoan với các bạn là những cái lỗi lầm mà tôi và Robert Kiyosaki đã làm á, chắc chắn là nhiều hơn những cái lỗi lầm mà các bạn đã từng làm. My first big business, I lost $750,000 in the first 9 months. Cái công ty đầu tiên tôi thử nghiệm với các anh chị, trong vòng 9 tháng đầu tiên tôi lỗ $750,000 ạ. How many people would not like losing $750,000? Bao nhiêu người không muốn mất $750,000 ạ? Good. How many don't have $750,000? Bao nhiêu người không có $750,000 để mà mất nữa ạ? I didn't either. Tôi cũng vậy rồi. But it was one of the most powerful learning experiences of my life. Nhưng đó là một cái trải nghiệm tuyệt vời, đầy uy lực nhất trong cuộc đời của tôi. Losing that money allowed me to learn how to make millions and Mất millions cái of khoản dollars. tiền đó đã giúp tôi học được để tôi trở thành một người kiếm được hàng triệu đô la sau cái It taught me how to build great teams. họ dạy tôi làm thế nào để xây dựng một đội nhóm. But had I quit and gone back to work for Và Burroughs, khi mà tôi muốn bỏ cuộc thì làm thế nào để tôi có thể quay trở lại. I would always have been wondering, what if I would have kept going? Và lúc đó tôi luôn luôn tự hỏi mình liệu tôi có thể làm được gì nữa. Everybody understand? Mọi người hiểu chưa ạ? So the reason Kiyosaki and I are friends is because we share our learning experience. Vâng, lý do tại sao tôi và Robert trở thành đôi bạn thân bởi vì chúng tôi chia sẻ những trải nghiệm cuộc đời và trải nghiệm kinh doanh với nhau. The reason I have a great team is because we share our mistakes and our learning experiences and we keep each other going. Lý do tại sao mà chúng tôi có một đội nhóm rất tuyệt vời trên toàn cầu bởi vì chúng tôi chia sẻ những trải nghiệm từ trong những thất bại để từ đó chúng tôi cùng nhau tiến bộ hơn rất nhiều. How many of you realize that you may need to change some of the people you surround yourself with? Bao nhiêu người trong số các anh chị muốn tạo ra những thay đổi cho những người mình đang ở xung quanh mình ạ? Hopefully it's not the person sitting next to you. Hy vọng sẽ không phải là người mới cạnh. Okay? Good? Okay. So take a moment and
discuss with the person next to you, where do you sell yourself to be bigger, and where have you sold yourself off of a good idea? Vâng, và bây giờ các anh chị sẽ dành ra một chút thời gian để thảo luận với người ngồi bên cạnh. Lúc nào là lúc các anh chị nhận ra mình rất lớn, hay lúc nào là lúc các anh chị nhận ra mình đã bỏ phí một ý tưởng rất lớn. 2 phút chia sẻ với người ngồi bên cạnh, bắt đầu. So, as many of you know, I'm here for only a few days. Và có thể một số các bạn biết tôi sẽ đến đây chỉ khoảng vài ngày thôi ạ. And I'll be doing a program, a 2-day sales explosion program, starting Saturday. Vâng, và chúng tôi sẽ có 2 ngày cùng nhau thực hiện chương trình huấn luyện bán hàng đỉnh cao. Where we're going to work very heavily. Khi mà chúng ta sẽ cùng nhau làm việc rất năng lượng on you winning this sale in your chỉ life. trong một cái chữ bán hàng. All right. Now, I'm going to give you about 6 secrets. Vâng, và bây giờ trong buổi tối ngày hôm nay tôi muốn chia sẻ với các anh chị 6 bí mật. Mấy bí mật các anh chị? Okay, 6 secrets. Okay, 6 secrets that will help you generate a lot of income in a very short period Để of giúp time. các anh chị có thể tạo ra được rất nhiều thu nhập trong thời gian ngắn nhất. Ai mong muốn học kỹ thuật đó với học cho tay vào đây tôi. Now, I use this. Our team uses this. Tôi dùng những bí mật này và đội nhóm của tôi cũng đã sử dụng. Our team uses this. Just a little disclaimer here. Vâng, và tôi có thể là sẽ giải thích sơ qua với các bạn. I typically make between 100 and 200,000 US dollars a week doing this. Okay. Vâng, và chính điều này mỗi một tuần tôi có thể tạo ra được hàng trăm nghìn đô la Mỹ. Doing what I'm about to teach you. Okay. Làm những việc tương tự như là những việc mà bây giờ tôi chuẩn bị tôi chia I'm not sẻ. saying that you're going to make that much money. Tôi sẽ không nói ý là sau khi tôi chia sẻ xong các bạn có thể kiếm tiền được giống như tôi. I mean, if you practice it, you may do even more. Có nghĩa là nếu như các bạn thực hành đúng theo những gì tôi chia sẻ, thậm chí các bạn còn kiếm được nhiều tiền hơn, là ai tin mình sẽ kiếm được nhiều tiền hơn mua bán hàng ạ? Like I said, I do 100 to 200,000 a week. How many of you would be happy if you could at least do 10,000 US dollars a week? Vâng, đối với tôi thì một tuần tôi có thể kiếm được vài trăm nghìn đô la Mỹ, còn các anh chị nếu một tuần kiếm được 10.000 đô, anh chị nào mong muốn điều đấy ạ? Very good. That's $500,000. You should be happy. That's a good place to start. Yeah. Vâng, và chính vì vậy đó sẽ là nơi tuyệt vời nhất để chúng ta bắt đầu khởi sự ạ. And some of you that come to our program this weekend, Và một số anh chị nào ở cuối tuần này mình sẽ bùng nổ với lại thầy Lê trong 2 ngày xin cô làm giơ tay ạ. So, first thing, remember, the most important thing Điều đầu tiên quan trọng nhất các anh chị phải nhớ is learning how to sell you to you. đó là bạn phải học cái kỹ thuật để bạn tự bán chính mình. We got that, right? Các bạn hiểu chưa ạ? Bán thân là quan trọng nhất. So here's secret number 1. Đây là bí mật đầu tiên. You don't
need to go to school to learn how to be rich. Bạn không cần phải đến trường để học làm thế nào để trở nên giàu You có. don't need a university degree. Không cần bằng cấp đại học. You don't even need to have been good in school. Thậm chí không cần điểm cao ở trường. That no matter what your teacher said, no matter what your family said, Bất kể thầy cô nói gì, gia đình nói gì, you can do this. bạn đều có thể làm được. Would you like to know what it is? Bạn muốn biết bí mật đó là gì không ạ? Yeah, it's only a few little pieces. And by the way, Chỉ là một vài điều thôi bạn, nhưng mà nhân tiện none of this is taught in school. không có điều nào mà tôi trở thành dạy các bạn học được ở trường đó. None of it. Okay? Đây là những kiến thức không có dạy ở trong trường đó. That to build a business, Đó là để xây dựng được một doanh make nghiệp, a lot of money, để kiếm được rất nhiều tiền, it's only a couple skills. chỉ có một vài kỹ năng cần phải trau dồi thôi. Number one, we talked about, you gotta know how to Kỹ what? năng đầu tiên chúng ta đã học đó là làm thế nào để chúng ta bán hàng. How to what? Làm gì đó? How to sell. Remember, if you don't have enough money, Nhớ, or you know people that complain about not having money, nếu các bạn không có tiền hoặc là những người hay than khổ, than nghèo, it's because they don't know how to do that. thì And chỉ có một nguyên nhân thôi là bởi vì họ không biết bán hàng, or they're mostly afraid to do that. hoặc là họ sợ bán hàng. And by the way, this is not just selling a product. Nhưng mà nhớ nha, đây không phải là chỉ đi bán một cái sản phẩm. This is raising capital for your business. Có thể là kêu gọi vốn cho doanh nghiệp của mình chẳng hạn. Okay? It's also the ability, the second skill is Và khả the năng thứ ability hai đó là to build a team. phải xây dựng được một đội nhóm. To build a what? Xây dựng cái gì đó? In other words, if sales equals income, Nếu sale bán hàng đồng nghĩa với thu nhập, then massive and passive income thì thu nhập thụ động và chủ động requires a team. đòi hỏi cần phải có một team. Okay? Understand? Mọi người hiểu chưa? You may be thinking, well, I have no money, I'm by myself, I can't pay people. Ví dụ các bạn có thể nói nếu giả sử như tôi không có tiền, tôi không biết bán hàng thì bây giờ phải làm sao? Watch this, watch Các this. bạn xem đây nhá. Teresa, are you on my team? Yes. Okay. Do I pay you to be on my team? Do you pay me? A lot. Thầy hỏi Teresa, con có phải là một thành viên trong đội của thầy không? Phải. Thầy có trả tiền cho con để mời con vào đội không? Không. Vậy có phải ngược lại con phải trả tiền cho thầy để đưa vào đội của thầy không? Nhưng thầy con trả lời là phải trả rất nhiều. Do you understand? Mọi người hiểu không? So we'll show, by the way, in the program this weekend, we'll talk about Ok, trong cuối tuần này thì chúng ta sẽ nói sâu hơn làm thế nào để xây dựng một đội ngũ bán hàng và các bạn sẽ có những trải nghiệm rất tuyệt vời trong chương trình cuối tuần này. So you don't have to have money to do this. Các bạn không cần phải có tiền mới làm được cái chuyện xây dựng đội nhóm. But you do need to know how to Nhưng các bạn cũng phải biết cách sell. bán hàng. That's called recruiting. Cái đó gọi là tuyển dụng. Find other people that love your dream, that want to help you with their dream, and you help them with theirs, and they're part of Hãy your đi team. kiếm những cái người mà họ mong muốn là họ có Check được this sự. out. Check this out. I just thought of this. Robert Kiyosaki and I have been friends and on the same team since 1982. Hãy nhớ nha, cái này mới là quan trọng là tôi và robot đã là bạn của nhau từ năm 1900. I have made him millions of dollars. Tôi đã giúp cho anh ta kiếm được hàng triệu đô la. He has made me millions of dollars. Và ngược lại anh ta cũng giúp tôi kiếm được hàng triệu đô la. I have never written him a check, and he has never written me one. Nhưng tôi chưa bao giờ đưa tiền tôi cho ông. Và ông cũng chưa bao giờ lấy tiền của ông đưa cho tôi. I've never paid him, and he's never paid me. Tôi cũng chưa bao giờ trả lương cho ông và ông cũng chưa bao giờ trả lương cho tôi. But we're on the same team. Nhưng chúng tôi là một đội And we nhóm. make each other rich. Cả hai đứa tôi giúp nhau trở nên giàu có. Turn to the person next to you and say, I will do that for you too. Quay sang người bên trái, hai tay với bạn và nói rằng tôi sẽ làm cho cậu giàu có. Okay? Alright. So, third skill is you must also learn as entrepreneurs to learn how to
nội dung này rất quan trọng ạ. is to learn how to teach other people on your team how to sell. Kỹ năng thứ ba mà chúng ta cần phải trau dồi đó là kỹ năng dạy học. Dạy ai? Dạy các thành viên trong team cái gì? Kỹ năng bán hàng. Okay? Because teachers Là bởi vì một người thầy are là leaders. lãnh đạo. Teachers are what? Người thầy chính là That's right. Some of the greatest leaders throughout all history. những nhà lãnh đạo tuyệt vời cũng đã để lại rất nhiều trong sử sách. Whoever it was, religious leaders, political leaders, business leaders, Bất kể họ là ai, họ là một anh hùng lịch sử hay là họ là một người anh hùng trong thương trường. the good ones that build good businesses Cái or điều tuyệt vời build large followings để có thể xây dựng một kinh doanh thật tốt hoặc là tạo ra được những người theo sau thật giỏi, learn how to teach. đó là bạn phải học kỹ thuật dạy. So I teach her how to sell, Thầy dạy Hương làm thế nào để bán, and I teach her how to teach other people how to sell, và thầy dạy Hương làm thế nào để dạy cho những người and khác then làm you thế nào teach để có other thể people how bán. to sell. Và các bạn lại là những sứ giả ra đi lại chia sẻ kiến thức dạy cho người khác lý do tại sao họ cần phải làm công việc này, và như vậy sẽ giúp chúng ta kiếm ra được rất nhiều tiền. Understand? Mọi người hiểu không ạ? How many of you are in network marketing or direct sales? Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây làm kinh doanh đa cấp ạ? Tôi làm như tay ạ. Tự hào các anh chị. Perfect. This is your model, right here. Rất tuyệt vời ạ. Đây là mô hình để giúp các anh chị xây dựng một đội nhóm bán hàng vô địch trong kinh doanh đa cấp là gì ạ? The other thing is you want to be able to set up good systems. Tiếp theo là bạn phải có khả năng xây dựng hệ thống cho doanh nghiệp của mình. Cash flow systems, Dòng tiền, accounting systems, hệ thống kế toán, marketing systems. hệ thống marketing. Did you learn some good marketing systems this morning? Có phải sáng nay các bạn đã học được những kiến thức rất tuyệt vời về marketing từ anh đọc đúng không ạ? Did you learn some good internet marketing systems? Yes? Các bạn đã học về internet marketing rồi đúng không ạ? Awesome. Okay, so you want to have those. So you already are getting some of those if you Như vậy là continue. nếu mà bạn đã học thì coi như là bạn đã học được gần hết rồi đó ạ. Bạn đã hiểu thế nào là tạo ra được một cái hệ thống nó tự chạy cho mình rồi ạ. The other thing you'll need is a high level of accountability. Điều tiếp theo mà các bạn phải cần đó là tinh thần tự chịu trách nhiệm giải trình rất cao. Now there's two parts. Có hai phần. One part is you need to know your numbers. Một phần đó là bạn phải là người rất hiểu về con số trong doanh nghiệp của mình. Measure your numbers. Đo lường những con số đó. How many times do you pick up the phone to call somebody? Bao nhiêu lần mình nhấc điện thoại lên để nói chuyện với ai đó. How many times does somebody answer the phone? Bao nhiêu lần người ta nhấc máy. How many appointments do you make? Mình thiết lập được bao nhiêu cuộc hẹn. Listen to me closely. Hãy nghe kỹ tôi nói nội dung sau đây ạ. If you can measure it, Nếu các bạn có thể đo lường được you can improve it. thì các bạn sẽ cải thiện được. If you measure it, you can improve it. Understand? Mọi người hiểu không ạ? If I have time, I'm going to show you that most again, who are the business owners in the room? Vâng, nếu tôi có thời gian tôi có thể chia sẻ nhiều, nhưng bây giờ tôi hỏi lại ai là chủ doanh nghiệp trong khán phòng này ạ? Okay, I can look at any one of your businesses and I will guarantee you are leaving hundreds of thousands of dollars on the table uncollected. Nếu các bạn cho phép tôi đọc sổ sách của các bạn, tôi đảm bảo tôi sẽ nói cho các bạn biết các bạn đang bỏ phí hàng triệu đô la rồi trong suốt hành trình mà các bạn lập nghiệp ạ. Okay. The final piece of accountability, the final part of this success formula is this. Và đây là công thức thành lập một doanh nghiệp thành công, và đâu là thành tố cuối cùng ở đây ạ? And I think you teach this in your ninja, your black belt camp thing. You teach this piece? No? Oh, okay, we'll be talking about that. Okay, so when I told you my first big business, I lost $750,000. Tôi nói các chị rồi đúng không ạ? Lần đầu tiên tôi khởi nghiệp, tôi lỗ 750.000 đô. And I was ready to quit. Và thật sự lúc đó tôi rất là muốn bỏ cuộc.
and my team refused to quit. Và team của tôi từ chối không cho tôi bỏ cuộc. And the reason they refused to quit is because we had created something that all great teams have. Và cái lý do tại sao mà họ khuyến khích tôi là không nên bỏ cuộc, bởi vì đây là cái điều mà các đội nhóm vĩ đại họ đều có. Every great religion has them. Tất cả những cái tôn giáo lớn họ đều có. Every great sports team has them. Tất cả những đội thể thao tuyệt vời họ đều có. Every strong family has them. Tất cả những gia đình rất là bền vững họ đều có cái này. The military has it. Vâng, và trong quân đội cũng có cái này ạ. It's something we call Cái mà chúng tôi gọi đó là code of honor. nguyên tắc danh dự ạ. Code of honor. What's it called, please? Gọi là gì ạ? Gọi là gì ạ? One more time. Lớn nữa ạ? Code of honor, which is a set of rules of how we operate as a team. Và đây là một bộ những cái quy luật để chúng ta có thể cùng nhau vận hành trong vai trò mình là một đội nhóm với nhau. So when I wanted to quit my business, Khi mà tôi muốn bỏ cuộc khởi nghiệp, because we were bankrupt, khi đó phá sản rồi ạ, my team said you can't quit because of one of the rules of our code of honor. ông không được bỏ cuộc là bởi vì trong công ty của mình có một quy định nói rằng, And the one rule that we had was never abandon a teammate in need. và luật đó nói rằng là không bao giờ bỏ rơi đồng đội khi đồng đội gặp khó khăn. And so they told me, boss, you can't quit because we're in need right now. Và họ nói sếp, ông không được bỏ cuộc vì chúng tôi cần ông lúc này. So we stuck together. We had other rules like Và chúng tôi có một cái điều nữa like do whatever it takes as long as it's legal, ethical, and moral to win. là bạn phải làm bằng mọi giá, miễn làm sao điều đó hợp pháp, hợp đạo đức, hợp luật lý. We had another rule that said everybody on the team must sell. Và chúng tôi cũng có thêm một quy định nữa, đó là tất cả mọi thành viên trong đội nhóm đều phải And bán they said hàng. to me, they said, Và họ well, nói với tôi rằng là sếp, they said, you teach us how to sell. sếp dạy tụi em làm thế nào để bán hàng. And they volunteered to work for free until we could turn the company. Và họ tình nguyện sẽ đi làm miễn phí cho đến khi nào công ty có doanh số lại. How many people would like to have a team like that? Bao nhiêu người trong số các anh chị muốn có những đồng đội họ sẵn sàng họ giúp các anh chị vượt qua được khó khăn như thế à? Okay, now keep your hand up. Now watch Giữ this. Keep tay your nhau hand lên up. ạ. Tôi muốn các anh All chị right, giữ tay now nhau look ạ. around at all the hands. Các anh chị nhìn xung quanh thấy những cánh tay này đi ạ. You know what that says? That says that if you grab 5 people with their hands up, you would have a team just like that. Điều đó có nghĩa là nếu như những cánh tay sẵn sàng không bao giờ bỏ rơi đồng đội, các anh chị 5-6 người chỉ cần nắm tay nhau lại, các anh chị đã có một đội nhóm. It's not that difficult. Nó không khó đâu ạ. Đã chơi đâu ạ. Now, so and again, that's what I call our success formula. Và cái đó tôi gọi là công thức để xây dựng một doanh nghiệp thành công. Okay, secret number 2. Bí mật thứ hai. Number 1. Bí mật đầu tiên là công thức thành lập một doanh nghiệp đấy ha. Secret number 2. Bí mật thứ hai. Secret number 2 is that there's one big problem with this over here. Đó là có một cái vấn đề rất lớn nó nằm ở đây. We've been talking about it a lot already. Chúng ta đã nói rất nhiều với nhau từ nãy đến giờ rồi ạ. What's the problem here? Đố các anh chị, vấn đề nào là nằm ở đây ạ? What's the problem here? Vấn đề nào ở đây ạ? What's the toughest sale? Cái phần khó khăn nhất trong bán hàng là gì ạ? What's the most important sale? Bài khó khăn nhất trong bán hàng là gì ạ? Và quan trọng nhất trong bán hàng ạ? Show me, where's Giơ tay lên ạ. show me the most important sale. Cho tôi thấy đi ạ, bán cho ai là khó nhất ạ? Right here. Chỉ ở đây. Right? Yeah. So secret number 2 Bí mật thứ hai, is this is your brain. cái não đây nè.
And they say you use about 10% of your brain. Và người ta nói rằng con người sử dụng khoảng 10%. This is the conscious part of your brain. Đây chính là phần có ý thức. And this is the what? Và phần này gọi là phần gì ạ? What is it? Right. Subconscious. Tiềm thức. Subconscious part of the brain. Phần này gọi là phần tiềm thức. And in there are all those memories. Và ở trong đây chứa rất nhiều những ký ức. Teacher telling you are stupid. Thầy cô đã từng nói em ngốc lắm. Your family laughing at you. Bạn gia đình cũng cười nhạo mình. People telling you don't make mistakes. Và người ta bảo là đừng có làm sai lầm, thấy chưa? And experiences too. Nhưng mà trải nghiệm mới thật sự tốt. How many of you have ever lost money at least once? Bao nhiêu người ít nhất có một lần trong cuộc đời đã mất tiền rồi ạ? How many of you have ever been heartbroken at least once? Bao nhiêu người ít nhất trong một lần trong đời đã từng tan nát cõi lòng rồi ạ? How many of you have ever loaned money to somebody else that did not pay you back? Và bao nhiêu người đã từng cho mượn tiền sau đó cả người lẫn tiền nó đi mất luôn ạ? Okay. So we all have these experiences. Tất cả chúng ta đều có những trải nghiệm như thế. And they sit in here. Và những trải nghiệm đó đã được tích lũy vào trong bộ tiềm thức này. So let's say that you and I are on a team together. Ví dụ giả sử như chị và thầy, hai người trong đội nhóm với nhau. And maybe you loaned money to somebody once a long time ago and they didn't pay you back. Và có thể là lâu lắm rồi chị đã từng cho ai đó mượn tiền và sau đó họ quỵt luôn. And maybe we have a good relationship now because I don't know anything about your past and you don't know anything about my past. Và có thể lúc này chị và thầy là hai người bạn rất là thân với nhau, nhưng quá khứ của chị thầy không biết, quá khứ của thầy chị cũng không biết luôn. But I come to you and I say, you know, I'm a little short on cash. If you could loan me 10,000 US dollars, I'll be happy to pay you back as soon as I can. Nhưng mà có thể một ngày nào đó thầy tiến đến gần chị và thầy nói, chị, tôi đang kẹt tiền. Chị có thể cho tôi mượn 10.000 đô không? Khi nào tôi có tôi trả lại tiền cho chị. Right. So if he's been cheated before, what's he thinking right now? Nhưng bởi vì cô đã từng bị quỵt tiền một lần rồi, đố các anh chị biết lúc này cô nghĩ cái gì? Yeah, right. No way, right? No way. Okay? And here's the point. Và đây là vấn đề là không hề đâu, tôi không cho thầy mượn tiền đâu. Our relationship, the minute I ask him for the money, immediately our relationship changes. Nhưng ngay tại cái khoảnh khắc mà tôi mở miệng ra tôi mượn tiền á, mối quan hệ của chúng tôi thay đổi. He doesn't trust me as much now. Cô ấy sẽ không còn tin tưởng tôi nữa như ngày xưa. And it has nothing to do with me. Và không có gì làm với tôi cả. It has something to do with a memory in Và có here điều gì đấy cô ấy phải làm, nó nằm trong sâu trong ký ức của cô ấy này. that comes up in something in the form of something we call his Và cái đấy nó tạo thành một cái thứ mà chúng tôi gọi nó là tiếng nói nhỏ. little voice. Gọi là tiếng nói nhỏ. What's it called? Là gì ạ? One more time. Lần nữa ạ? Right, okay? And so that's why I said the most important sale is you selling this little voice. Chính vì vậy mà tôi nói cái phần quan trọng nhất trong bán hàng đó là bạn cần phải bán bạn thắng được cái hành tiếng nói nhỏ này. Because that is what destroys this. Bởi vì chính cái tiếng nói nhỏ này nó sẽ phá hủy toàn bộ công thức để thành lập một doanh nghiệp thành đạt. Understand? Mọi người hiểu mà? Alright, good. So, you got to be able to control your little voice. Các bạn phải có kỹ năng làm thế nào để kiểm soát tiếng nói nhỏ của mình. So here, I'll give you an example. Ready? Bây giờ các bạn sẵn sàng để cho tôi dạy cho các bạn kỹ thuật đầu tiên chưa ạ? How many of you ever played sports? Bao nhiêu người chơi thể thao? Okay, awesome. So when somebody scores a goal, Khi ai đó what does everybody do? Khi ai đó đá bóng vào khung thành của đối phương thì mình làm gì ạ? They celebrate, Họ yeah? ăn mừng đúng không ạ? Okay, good. So here's what I want you to do. Bây giờ tôi muốn các bạn làm như thế này. When I say go, Khi tôi nói go, I want you to turn to the person next to you, tôi muốn các bạn quay sang người bên cạnh, give them a high five, hai tay với họ and tell them they're awesome. và nói rằng là thật tuyệt. Ready? Sẵn sàng chưa? Go!
happen to the energy in the room? They go up or down? Năng lượng trong phòng như thế nào ạ? Cao hay thấp ạ? Yeah, how long did that take? Mất bao lâu để bơm năng lượng lên lại ạ? One second. Yeah, Đúng không? seconds. Chỉ một giây ạ. You see, and so my point here is that the distance between here and here is not that far. It could be that far. Cho nên ý tôi nói là để có thể lôi được cái con người anh hùng lớn lao của bạn ra, nó không mất quá lâu các anh chị. Nó chỉ từ đây nó đi qua đây thôi hả? Understand? Mọi người hiểu không? So one of the ways to train your little voice to sell you to you